Good morning, xin chào tất cả các bạn. Chào mừng tất cả các bạn đã quay trở lại với channel của mình. Mình là Tony Lu Vlog. Hiện tại thì nhóm mình đang đi bộ ra tàu điện ngầm để đón một chuyến tàu điện ngầm là thăm cái hoàng cung Versailles. Đây cũng là một trong những tòa lâu đài được mệnh danh là một trong những cái tinh hoa của thế kỷ thứ 17-18. Nếu các bạn thường xuyên đi dạo trên các đường phố của Pháp thì các bạn cũng sẽ dễ dàng bắt gặp những hình vẽ như thế này. Pháp là một đất nước nổi tiếng với những trung tâm văn hóa, nghệ thuật của châu Âu, cho nên có khá nhiều những cái họa sĩ đường phố hoạt động ở đất nước này. Từ trung tâm Paris, chúng tôi phải đón một chuyến tàu đến ngay trạm xe lửa Versailles. Bước xuống nhà ga Versailles, đoàn chúng tôi ai cũng đói meo. Bây giờ thì phải tìm cái gì ăn thôi. Hôm nay nhóm mình sẽ đi Versailles để thưởng thức cái món bánh mì pate gan ngỗng. Bây giờ mình đang tìm cái tiệm bánh mì đó. Đẹp quá các bạn, phố quá đẹp luôn. Cuối cùng thì cũng tìm được một tiệm bánh mì ở ven đường. Giá cả thì khoảng từ 5 đến 6 euro một ổ. Trong đó có nhiều nhân tùy các bạn lựa chọn, tùy theo sở thích của mình. Ủa này bacon mà đâu phải gan ngỗng gì đó. Có pate gan ngỗng thôi. Mình đâu biết. Pate gan ngỗng hả? Hay là mua lộn rồi? Bánh mì đây rất ngon các bạn. Nó có cheese, có bacon, xong khói. Cái cheese nó làm từ cái sữa dê, khá là ngon. Nếu các bạn có điều kiện đến Versailles thì ăn thử nhé. Chuyến tiếp đây. Sau một quãng đường đi bộ thì cuối cùng cái hoàng cung Versailles cũng đã hiện ra trước mắt của đoàn chúng mình. Xa xa trước mặt chúng ta là vị vua Louis XIV vĩ đại, là người cho xây dựng cái tòa nhà Versailles này, cũng là người đưa lên nước Pháp trở thành một trong những nước hùng mạnh nhất châu Âu. Quân đội dưới thời Louis XIV đã chinh chiến đánh Nam dẹp Bắc và hầu như bất khả chiến bại, và triều đại của ông cũng đã kéo dài 72 năm, là một trong những vị vua có triều đại dài nhất trong lịch sử nước Pháp, và ông đã hưởng thọ 76 tuổi. Trước mặt các bạn đây là hoàng cung Versailles, diễm lệ và lộng lẫy, thuộc hàng bậc nhất nhì ở châu Âu. Đây là một trong những công trình nổi tiếng, có giá trị nghệ thuật cũng như là có giá trị với nhân loại, và nó cũng được công nhận bởi UNESCO là di sản văn hóa của loài người. Mặc dù chúng tôi đã đi từ sớm, nhưng khi đến đây dòng người xếp hàng vẫn dài đằng đặc. Mặc dù đi rất sớm thì hàng vẫn rất dài á, mình phải xếp hàng từ đây nè, mình vòng xuống dưới kia hình chữ U, xong vòng ngược trở lại, xong mình phải vòng lên mới vào được nha các bạn. Này vé 18 euro một người. Những cánh cổng và cái mái tất cả đều có những cái sơn màu vàng rất đẹp ha, được mạ vàng rất đẹp, mà không biết phải vàng thiệt không. Chìm bồ câu này đâu đâu toàn vô xếp hàng nè. Đây xếp hàng mày đi đâu hả? Cái này chắc xếp tài ít nhất phải 1 tiếng tới 45 phút ha mới vào được. Hàng nó quá dài đi. 2 chữ U lớn, nó nghe là bạn phải đi 2 vòng chữ U thì mới vào được. Bây giờ mình mới vòng chữ U đầu.
Chào các bạn, mình đã vào với bên trong rồi. Sau gần một tiếng đồng hồ xếp hàng mình mới vào được tới bên trong. Rất là đẹp các bạn ha. Lúc này nắng đã bớt nắng rồi. Mình rất thích cái không khí lúc này, không quá nắng. Ngắm cảnh thì lúc này rất là đẹp. Trời nhiều mây nữa. Và các bạn hãy cùng mình dạo chơi một vòng cái lâu đài này, cái cung điện này ha. Yes, Baroness. English please. English. Hello. Thank you very much. Which language, please? Thank you. Đây mình mới thấy được cái cục thuyết minh. Cái này thuyết minh mình lấy tiếng Anh, mình không biết nó còn tiếng khác hay không, nhưng mà tiếng Việt thì chắc là không có rồi, cho nên là mình lấy cái cục thuyết minh tiếng Anh. Rồi bây giờ là các bạn không có tai nghe, có tai nghe thì các bạn cắm vô đây ha, còn không tai nghe thì các bạn cứ để gì nghe thôi. Đó, vậy đó là nó sẽ có đọc cái giọng cho mình, thuyết minh cho mình nghe. Lâu đài Versailles là một biểu tượng quyền lực tối thượng của triều đại phong kiến Pháp, với diện tích có thể lên đến hơn 67.000 m² và đến hơn 2.000 phòng ngủ. Ngoài ra còn có một công viên rộng lớn với hơn 815 hecta. Lâu đài Versailles của Pháp được mệnh danh là một trong những lâu đài đẹp nhất và lớn nhất châu Âu cũng như trên thế giới. Và đồng thời nó cũng ghi dấu sự phát triển và cũng như tinh hoa xây dựng trong thế kỷ 17-18 của Pháp. Vào thời vua Louis thứ 14, nước Pháp trở thành một nước hùng mạnh, thuộc vào bậc nhất nhì ở châu Âu với nền khoa học công nghệ phát triển. Nước Pháp đã trở thành một trung tâm khoa học, kỹ thuật, văn hóa và nghệ thuật của châu Âu. Kiếm hành không? Kiếm xong luôn á. Cái lạc hẹn là cổng, cái cổng màu vàng. Các công trình nghệ thuật của lâu đài được lấy cảm hứng từ những nghệ thuật của cổ đại như tính đối xứng của các công trình. Có lẽ vua Louis XIV cũng không ngờ được rằng những công trình của mình để trở thành một trong những di sản văn hóa sau này cho các thế hệ sau. Với công trình xây dựng quy mô và hoành tráng, vua Louis đã phải huy động đến hơn 30.000 nhân công để xây dựng cái công trình này. Về sau, cái lâu đài này trở thành tài sản công của nhà nước Pháp và nó trở thành một cái bảo tàng lịch sử của nước Pháp. Bảo tàng này có một bộ sưu tập tranh cực lớn được sắp xếp theo niên đại lịch sử, tất cả được lưu giữ tại nơi đây. Các bạn có thể thấy là nơi này có rất nhiều các bức tranh được vẽ từ các nghệ nhân nổi tiếng cũng như là các nhân vật lịch sử được khắc họa và được trưng bày tại nơi đây. Vào năm 1837 thì cái bảo tàng này trở thành là một trong những bảo tàng có lịch sử lớn nhất thế giới thời bấy giờ. Các bộ sưu tập tranh này đều được nhà vua Louis Philippe ra lệnh mua và sưu tầm và cất giữ tại nơi đây. Đây mới đẹp nè. Đây là một công trình đặc sắc nhất mà nhóm mình muốn đến thăm và muốn đến xem, đó là căn phòng gương. Theo ý kiến riêng của mình thì mình cho rằng đây là một trong những kiệt tác của nhân loại, khi mà các phòng gương này được trang trí trảm trổ cực kỳ tinh vi với những nghệ nhân tài ba và những đường vân chạm trổ cực kỳ sắc nét và sống động. Trần nhà được kết hợp
và bởi những đường hoa văn cùng với những bức tranh vẽ rất cực kỳ sống động. Đây là một trong những công trình được gọi là kiệt tác vào thời bấy giờ. Vào thời bấy giờ chỉ có nước Venice là mới có đủ khả năng và kiến thức để xây dựng những tấm kính này, và nhà vua Pháp đã sai người đến tận Venice dụ dỗ những cái thợ chuyên môn để về triều đình Pháp để sản xuất. Chính vì sự quý hiếm quý giá thời bấy giờ đến nỗi chính quyền Venice phải cho người đến đầu độc những cái thợ này để ngăn chặn việc sản xuất kiến. Đẹp quá trời luôn. Và đây là cái phòng ngủ của hoàng hậu, nhìn ra hành lang. Và còn đây là phòng ngủ của nhà vua. Khi đến tham quan những nơi này, tôi đã không thể nào rời đi. Những nét hoa văn, những bức tranh vẽ đều được chế tác một cách tỉ mỉ và hoàn hảo, kết hợp hài hòa giữa các màu sắc và các họa tiết, đẹp đến mê lòng người. Nãy giờ tham quan lâu đài, bây giờ thì ra tới cái vườn của hoàng gia. Nhưng mà cái vườn này thì giá cũng khoảng 8 đến 9 euro ha. Nên mình không có vô, mình chụp mày thôi. Nó mắc quá, và mua vé vô cộng hết 18 euro, bây giờ phải ra vườn phải đem 8-9 đô tổng cộng gần 30 euro. Nên mình chỉ quay bên ngoài. Tạm biệt vua Louis, tạm biệt cung điện Versailles đã để lại ấn tượng rất tốt đẹp trong chúng tôi. Ra về mà lòng chúng tôi hân hoan, cảm thấy xứng đáng với số tiền chúng tôi bỏ ra, chứng kiến một trong những công trình tuyệt tác, một di sản của văn hóa thế giới.
Hôm nay mình sẽ đi ăn thử cái món phở Pháp ha, nghe thử coi món phở này như thế nào. Tại vì nghe nó bò nước ngoài rất là ngon, nghe nhiều người nói là sẽ ngon hơn bò Việt Nam, cho nên là nấu phở cũng rất là ngon. Mình thử cái quán này. Đây là cái tô phở mình gọi rồi, đã không? Chất lượng không? Chưa ăn là thấy hấp dẫn rồi đó. Thịt bò thì chưa có thử, lát thử. Giá cũng ngon nữa, hấp dẫn. Cái tô khủng bố quá. Nói chung là thì mấy bữa này không có được ăn miếng rau, giờ thấy rau mừng còn hơn là vàng. Lại gặp món Việt nữa. Cuối cùng mình cũng đã hoàn thành xong. Nước phở ngon, rau giá tươi, rau ngon được, và có đầy đủ kiểu miền Nam ha. Mình thích ăn cái kiểu miền Nam là có tương ớt, tương đen. Rồi một tô rất là to nha các bạn. Mình ăn thôi mà mình cảm thấy no lặt lẹ luôn á. Và cái đồ ăn cũng nhiều nữa. Nhưng mà thịt bò tái thì mình thấy bình thường thôi, mình không khác gì là bò Việt Nam á. Cái cảm nhận của mình là không khác gì phở Lệ, nhưng mà cái nước dùng thì ngon. Thì mình muốn ăn thử cái bò nước ngoài như thế nào mà thấy nó không có gì đặc sắc hết. Và cái miếng bò thì cắt cũng nhỏ nhỏ, nó cũng cái vị thì cũng không khác gì phở tái Việt Nam theo cảm nhận của riêng mình. Nói chung là tổng thể là từ 10 điểm thì mình chấm nó là khoảng 6 đến 7 điểm, 6 điểm rưỡi, 7 điểm. Bây giờ thì mình đang di chuyển ra nhà thờ Đức Bà Paris bên kia. Và mình đã đi ngang qua sông Sen. Đây là dòng sông Sen của Pháp. Thấy mọi người vui chơi vui không? Uống bia nhậu nhẹt. Cái xe đó của Trung Quốc nó qua nó mở dạ. Cái xe đạp mà quét bằng WeChat đó, giờ thấy bên Pháp không có nữa. Vui quá, tao mình quát tay tao quát lại cười.
là những nghệ sĩ đường phố biểu diễn trên đường. Những ai thích thì có thể bỏ một vài đồng trên chiếc nón ở phía trước. Cái này tùy hỷ ha, nếu thấy hay thì cho, không thấy hay thì không cho. Đó là quyền quyết định của mình. Các bạn có thấy anh chàng này rất là điêu luyện không? Và mình đã tới nhà thờ Đức Bà Paris bị cháy. Tất cả đều đang rào lại và đang sửa đó. Thì bây giờ mình không biết mặt nào mặt chính, mặt nào mặt sau nữa, tại vì nó rào lại hết rồi. Cho nên là phải đi một vòng. Nhà thờ Đức Bà chỉ được ngắm xa xa, không được đi vào. Nhìn thực tế rất đẹp nha các bạn. Nhìn thực tế đẹp tuyệt vời luôn, từng họa tiết, từng cái chi tiết rất là tỉ mỉ ha. Nhìn mấy cái đường nét hoa văn, những cái họa tiết làm từ trên nóc trên trần rất là tuyệt vời ha. Rất tiếc là mình đã không được vào trong đó, chỉ được ngắm từ xa. Nếu các bạn đi trên đường, các bạn sẽ thấy có những tiệm bán tranh như thế này. Đây là một nét đặc trưng văn hóa của Pháp. Các bạn có thể ghé và chọn cho mình những bức tranh như ý. Về nhà treo tường cũng rất là thú vị. Ngoài ra, các bạn cũng sẽ bắt gặp là có những tuyến đường chỉ dành riêng cho những người đi xe đạp là như thế này. Đây là những ổ khóa do các cặp tình nhân tạo nên. Người ta cho rằng khi yêu nhau, đem ổ khóa này khóa lại và giục chìa khóa xuống sông thì tình yêu của họ sẽ vĩnh cửu, bền vững mãi mãi. Chào các bạn, mình đang ở trên cầu tình yêu. Dọc cái cầu này các bạn có thể thấy rằng là ở giữa các cột đèn họ sẽ có những cái ổ khóa móc lại tượng trưng cho tình yêu vĩnh cửu ha. Các bạn khi đến đây thì các bạn nên sắm một cái ổ khóa, những cặp đôi nào đó sắm một cái ổ khóa này móc lại thì có tình yêu vĩnh cửu. Yeah. Bây giờ đã là vào lúc 7 giờ tối mà trời vẫn còn nắng chang chang như là 3 giờ chiều. Đây, bảo tàng này quá đẹp, không có dùng lời nào để nói. Bảo tàng này rất đẹp các bạn ơi, từ từng cái bức tượng, từng cái họa tiết trên tường và lối kiến trúc, từng cái mái đều toát lên một cái vẻ đẹp tuyệt tác ha. Mình không biết ngày nay có ai làm được như vậy không, nhưng mà mình khẳng định là cái này là có thể được vô một tuyệt tác của nhân loại. Rất đẹp, không có lời nào để nói.
quá, đẹp quá. Hiện tại các bạn đang xem đó là bảo tàng Louvre. Đây là một trong những bảo tàng lớn nhất trên thế giới. Hiện tại thì bảo tàng này đã đóng cửa. Sáng ngày mai nhóm mình sẽ đi tham quan bảo tàng này. Bảo tàng này rất là rộng lớn và nó cũng cần khoảng 1 ngày mới đi hết cái bảo tàng này. Đẹp quá, đẹp quá. Mình dịch đi giờ đỡ gì đi. Đẹp quá các bạn ơi, các bạn mà chưa nên đi đi. Trời ơi rất đẹp, từng bức tượng, từng cái họa tiết rất tuyệt vời ha. Mình nó đẹp không tưởng tượng được luôn. Từng bức tượng, từng cái họa tiết đều rất tuyệt vời. Chào các bạn, mình đã tới ngay trước Khải Hoàn Môn. Bây giờ là chắc khoảng 8 giờ tối. Để mình xem coi. Giờ vẫn nắng chang chang ha. Bây giờ đã 7 giờ 20 rồi mà trời vẫn còn nắng chang chang như thế này. Thì không biết dân Paris có ngủ tối có ngủ hay không. Không biết là tiếp tục đi làm hay đi ngủ. Đó, rất là đẹp ha các bạn ạ. Giờ nắng chang chang. Để coi con gấu mình đi đâu rồi. Trời, nó ra giữa đường nó chụp luôn. Mọi người ra đó chụp luôn á. Trời ơi. Khải Hoàn Môn là một trong những biểu tượng lịch sử nổi tiếng của nước Pháp, là một trong những công trình nổi tiếng nhất của Paris. Nơi này thường diễn ra tổ chức những cái lễ hội, sự kiện ăn mừng các chiến thắng thể thao. Nó nằm trong top 10 điểm thu hút du lịch đối với khách du lịch. Bây giờ mọi người đang xếp hàng đợi trong cái Khải Hoàn Môn. Khải Hoàn Môn được xây dựng vào đầu thế kỷ thứ 18 vào năm 1806, mãi cho đến 30 năm sau là năm 1836 nó mới được hoàn thành. Khải Hoàn Môn này được xây dựng để tung binh đội quân để nhất đế chế Pháp, và ngày nay nó trở thành một trong những biểu tượng nổi tiếng của Pháp ngoài cái tháp Eiffel. Bây giờ thì nhóm mình đi hầm chui để tiếp cận hơn cái Khải Hoàn Môn để mình quay được những cái chi tiết họa tiết cho các bạn xem. Hiện giờ các bạn đang nhìn lên trần nhà và các bạn thấy là những cái hình ô vuông, đó là những tác phẩm điêu khắc hoa hồng. Tổng cộng cái trần nhà này có 21 cái điêu khắc hoa hồng. Các bức tường này được khắc một số trận đánh lớn của chiến tranh cách mạng Pháp và hoàng đế Napoleon, và đồng thời cũng có một số danh sách chiến thắng của các nước Pháp. Đồng thời cũng có những cái tên của những cái chiến sĩ và đã tham gia các trận đánh và cùng những chiến sĩ Pháp đã hy sinh trên mặt trận. Còn đây là lài tưởng niệm cho những chiến sĩ vô danh đã ngã xuống cho nền đế chế nước Pháp, và với ngọn lửa này sẽ được thắp sáng mãi mãi. Hello các bạn, mình đang đứng trước sát gần cái Khải Hoàn Môn ha. Nhìn từ xa thì nó không to lắm, nhưng mà nhìn mình lúc mà mình tới gần thì trời nó khổng lồ luôn ha. Mình nghĩ là nó xây một cái công trình này rất là vĩ đại nha các bạn, tốn rất nhiều nhân lực đó. Thấy không? Từng bức tượng, từng chi tiết đều rất là sắc nét và rất đẹp. Mình không ngờ là nó ngoài sức tưởng tượng của mình ha. Mình không nghĩ là nó lại tuyệt vời như vậy. Nào mình sẽ quay vài phút cho các bạn xem.
Chia tay cả hoàng môn đầy uy nga và tráng lệ, để lại một ấn tượng khó phai trong lòng của chúng tôi. Nhóm chúng mình lại tiếp tục cuộc hành trình. Địa điểm tiếp theo đó là một thành phố nằm trên một quả đồi ở quận 18. Từ đó phóng tầm mắt xuống, các bạn có thể nhìn thấy toàn cảnh và thành phố Paris. Hiện tại thì nhóm mình đang đứng ở lưng chừng đồi khu phố Montmartre để nhìn xuống thành phố toàn cảnh Paris. Bây giờ thì nhóm chúng mình sẽ bắt đầu đi lên trên cao hơn để có thể ngắm nhìn toàn cảnh Paris một cách toàn diện hơn. Ồ, phía trên đồi có nhà thờ rất là đẹp. Mình phải lên đó xem như thế nào. Wow, rất đông, rất náo nhiệt. Rất nhiều khách cũng giống mình, cũng đã đến đây để ngắm toàn cảnh thành phố. Tuyệt vời, nhà thờ này cũng rất là đẹp. Nơi này cũng có những ổ khóa của tình yêu vĩnh cửu. Những bạn nào thì tới đây cũng hãy thử xem nhé. Bây giờ trời cũng đã bắt vào việc khuya. Chúng tôi sẽ quay trở lại khách sạn nghỉ ngơi để tiếp tục cuộc hành trình của ngày mai. Tạm biệt khu phố Montmartre, khu phố nghệ sĩ, nơi mà cũng những nhân hòa nổi tiếng đã từng sống ở nơi đây. Và cùng với những nhân viên nổi tiếng và những cái đạo diễn khác, rất nhiều những nghệ nhân đã chọn tới sinh sống ở nơi này. Cho nên khu này còn có cái tên gọi là khu phố nghệ sĩ. Cảm ơn các bạn đã cùng đồng hành với chúng mình trong chuyến đi này. Hy vọng những đoạn video mình ghi lại sẽ giúp ích cho các bạn. Chúc các bạn một ngày vui vẻ và hạnh phúc. Xin cảm ơn và chào tạm biệt.